Sushi không hoàn toàn sinh ra ở Nhật Bản, nó có nguồn gốc từ Đông Nam Á và hành trình để trở thành biểu tượng ở Nhật Bản thì đúng là một câu chuyện rất dài và đầy bất ngờ. Chúng ta cùng quay ngược thời gian trở về thế kỷ thứ 8, khi mà sushi chưa phải là những miếng cá sống xinh xắn được đặt trên cơm như bây giờ. Lúc đó ở khu vực Đông Nam Á, nơi có những con sông lớn như sông Mekong, chảy qua những nước như là Lào, Thái Lan, Campuchia và Việt Nam và cả phần miền Nam Trung Quốc nữa. Người ta đã nghĩ ra một cách rất thông minh để bảo quản cá. Thời xưa thì làm gì có tủ lạnh, mà cá thì rất là dễ hỏng, rất dễ bị ươn. Thế là người dân ở đây đã nghĩ ra một cách dùng cơm để ủ cá. Cá sẽ được làm sạch, ướp muối rồi xếp xen kẽ với cơm trong những chiếc thùng gỗ hoặc là lá chuối. Cơm sẽ lên men, tạo ra môi trường axit giúp cá không bị hỏng, có thể giữ được hàng tháng, thậm chí là cả năm. Nhưng điều thú vị là cơm chỉ dùng để bảo quản, không ăn được. Khi ăn thì người ta phải bỏ phần cơm đi và chỉ lấy cá ra mà dùng thôi. Các nhà sử học tin rằng kỹ thuật này xuất hiện đầu tiên ở khu vực Đông Nam Á vì đây là vùng đất của lúa gạo, nơi cơm là nguyên liệu sẵn có. Ở Việt Nam, bạn có biết món nào được ủ tương tự hay không? Những món này đều dùng cơm hoặc gạo lên men để bảo quản cá, nên có thể nói tổ tiên của sushi có một mối liên hệ với ẩm thực Việt Nam và những nước láng giềng ở khu vực Đông Nam Á. Thậm chí đã có những bài báo viết về việc những chuyên gia Nhật Bản sang Việt Nam để đi tìm nguồn gốc của sushi. Nhưng câu hỏi là, từ Đông Nam Á, sushi đã đến Nhật Bản bằng cách nào? Các nhà sử học cho rằng kỹ thuật lên men đã theo chân các thương nhân, những nhà sư hoặc những người di cư đi qua Trung Quốc rồi lên đến Nhật Bản vào khoảng thế kỷ thứ 8 hoặc thế kỷ thứ 9. Vậy là chúng ta có thể nói rằng sushi ở dạng nguyên thủy nhất có nguồn gốc từ Đông Nam Á với kỹ thuật bảo quản cá bằng cơm lên men. Nhưng để trở thành món sushi tinh tế, đẹp mắt và ngon tuyệt như ngày nay thì phải nhờ đến bàn tay tài hoa của người Nhật. Làm thế nào mà người Nhật đã biến sushi từ món cá ủ chua nặng mùi trở thành biểu tượng văn hóa của họ? Câu chuyện này bắt đầu từ thời Edo, khoảng thế kỷ 17 đến thế kỷ 19, khi Nhật Bản bước vào một giai đoạn phát triển rực rỡ về văn hóa và ẩm thực. Vào thời kỳ này, người Nhật bắt đầu tìm cách cải tiến cá muối cơm. Thay vì để cá và cơm lên men hàng tháng thì họ nghĩ rằng tại sao lại không làm nhanh hơn. Thế là họ bắt đầu trộn cơm với giấm gạo để tạo vị chua tự nhiên, thay vì chờ cơm lên men. Điều này giúp rút ngắn thời gian chuẩn bị từ vài tháng xuống chỉ còn vài ngày, thậm chí là vài giờ. Cơm trộn giấm cũng được ăn luôn, không bỏ đi nữa. Và thế là sushi bắt đầu mang dáng dấp của món cơm hiện đại. Tokyo, khi đó còn gọi là Edo, là một thành phố sầm uất và đông đúc. Dân chúng bận rộn, cần những món ăn nhanh, tiện lợi. Thế là các quầy sushi ra đời. Những gánh hàng rong bán sushi ngay trên đường phố cũng xuất hiện. Những miếng đầu tiên đó là mô hình một miếng cá tươi đặt trên một nắm cơm nhỏ, được nặn bằng tay và được bán cho khách. Sushi thời kỳ này giống như thức ăn nhanh phiên bản Nhật Bản. Nó nhanh, rẻ, ngon. Người lao động, người buôn bán, thậm chí là samurai đều ghé vào những quầy bán hàng để thưởng thức sushi. Chỉ cần vài phút bạn đã có một bữa ăn đầy đủ protein và tinh bột, nghe giống như đi ăn burger hay bánh mì ngày nay. Đến thế kỷ 20, công nghệ bảo quản thực phẩm, đặc biệt là tủ lạnh đã thay đổi hoàn toàn cách làm sushi. Cá không cần ủ men nữa mà có thể giữ tươi lâu hơn, giúp sushi trở thành món ăn với nguyên liệu tươi sống như là cá hồi, cá ngừ hay là tôm. Điều này làm sushi càng thêm hấp dẫn vì vị tươi ngon của hải sản được giữ trọn vẹn. Không chỉ dừng lại ở Nhật Bản, sau Thế chiến thứ hai, sushi đã bắt đầu xuất khẩu, dùng từ xuất khẩu thì cũng không sai. Người Nhật di cư sang Mỹ mang theo văn hóa làm sushi. Ở Mỹ, sushi được biến tấu để phù hợp với khẩu vị phương Tây. Từ đó sushi lan tỏa khắp thế giới, trở thành món ăn biểu tượng của sự tinh tế, sang trọng và cũng rất gần gũi. Nhưng tại sao sushi lại là biểu tượng của Nhật Bản, dù phiên bản đầu tiên của nó thì không xuất hiện ở đây? Bởi vì người Nhật Bản rất giỏi quảng cáo, và sushi không chỉ là món ăn, nó là một nghệ thuật. Đầu bếp sushi phải trải qua 5 đến 10 năm đào tạo để thành thạo kỹ thuật cắt cá, nặn cơm và kết hợp nguyên liệu. Người Nhật rất kỹ tính. Mỗi miếng sushi là một sự cân bằng hoàn hảo giữa vị ngọt của cơm, vị tươi của cá và chút cay nồng của wasabi. Thêm vào đó thì cách trình bày sushi cũng không hề đơn giản. Nó cần có cả màu sắc, cách sắp xếp thể hiện tinh thần tối giản và tinh tế của văn hóa Nhật Bản. Sushi cũng gắn liền với triết lý vị ngon thứ 5 gọi là umami của Nhật Bản. Sushi không chỉ là món ăn mà câu chuyện về sự sáng tạo, sự tôn trọng nguyên liệu tự nhiên và sự tỉ mỉ trong từng chi tiết. Đó là lý do sushi trở thành biểu tượng của Nhật Bản, dù gốc rễ của nó có thể bắt đầu từ Đông Nam Á. Giờ hãy cùng đến với một số sự thật thú vị và một số kỷ lục về sushi.
Sushi không phải lúc nào cũng là cá sống. Nhiều người nghĩ rằng sushi cũng luôn phải là cá sống nhưng không hẳn. Sushi thực chất là cơm trộn giấm kết hợp với nhiều nguyên liệu khác, từ hải sản, rau củ đến trứng, thậm chí là thịt. Món sashimi mới là món chỉ có cá sống, không có cơm. Ví dụ, bạn có thể ăn sushi với củ cải muối, nấm hoặc là đậu hũ chiên. Sushi thì gắn liền với wasabi, và wasabi thật thì rất đắt và hiếm. Wasabi mà chúng ta thường ăn ở nhà hàng thì không phải là loại thật. Loại chính gốc được làm từ rễ cây wasabi mọc ở những vùng núi ẩm ướt của Nhật Bản và cực kỳ khó trồng. Một cân wasabi thật có thể lên đến vài triệu đồng. Vì thế hầu hết các nhà hàng dùng hỗn hợp mù tạt, cải ngựa và phẩm màu xanh để làm giả wasabi. Nếu có dịp thử wasabi thật, bạn sẽ thấy nó thơm hơn, cay nhẹ hơn và không sộc lên mũi như loại giả. Ăn sushi đúng là cả một nghệ thuật. Theo truyền thống thì sushi nên được ăn bằng tay, không phải là bằng đũa. Lý do vì cách cầm sushi bằng tay giúp bạn cảm nhận được độ chắc của cơm và độ tươi của cá. Bạn cũng nên ăn sushi trong một miếng, không cắn đôi, để cảm nhận trọn vẹn hương vị. Còn gừng ngâm thì nó không phải là để ăn kèm, mà để làm sạch vị giác giữa các miếng sushi khác nhau. Và đừng trộn wasabi và nước tương. Hãy để đầu bếp quyết định lượng wasabi phù hợp cho mỗi miếng sushi. Sushi không chỉ ngon mà còn tốt cho sức khỏe. Những loại cá như là cá hồi, cá ngừ chứa nhiều omega 3, tốt cho tim mạch và não bộ. Cơm trộn giấm thì ít calo, dễ tiêu hóa. Không ngạc nhiên khi sushi là một phần trong chế độ ăn lành mạnh của người Nhật, góp phần giúp họ có tuổi thọ cao bậc nhất trên thế giới. Và bạn có biết được không, Nhật Bản có một ngày dành riêng để tôn vinh sushi. Ngày sushi được tổ chức vào ngày 1 tháng 11, giống như là những cái con số thẳng và làm mình gợi nhớ đến hình ảnh của những miếng sushi thẳng như vậy. Hiệp hội Sushi Nhật Bản chọn ngày này để quảng bá văn hóa sushi và khuyến khích mọi người thưởng thức món này. Ngoài ra còn có một số kỷ lục về món sushi. Năm 2011, tại Yokkaichi, Nhật Bản, hơn 300 học sinh trung học đã cùng nhau tạo nên một cuộn sushi dài tới 2.557 m, tương ứng với chiều dài của hàng chục sân bóng đá nối nhau. Cuộn sushi siêu dài này được làm bằng hàng trăm kg gạo, rong biển và các loại nhân truyền thống như là trứng, rau, cá ngừ. Đây là một sự kiện nhằm phá kỷ lục Guinness và cũng để quảng bá văn hóa ẩm thực truyền thống của Nhật Bản. Về sushi đắt nhất thế giới thì một đầu bếp người Philippines đã tạo ra một đĩa sushi xa xỉ bậc nhất thế giới với giá gần 2.000 đô la Mỹ cho 5 miếng. Mỗi miếng được bọc lá vàng 24K, dùng gạo Nhật thượng hạng, trứng cá muối, thịt cua Alaska và đính cả rất nhiều đồ xa xỉ khác. Tất nhiên đây là sushi cho giới siêu giàu. Còn kỷ lục người ăn sushi nhanh nhất trong 1 phút, đó là một kỷ lục được xác lập vào năm 2017 tại Anh. Tay ăn kỷ lục Tim Janus đã xơi liền 26 miếng sushi trong vòng 1 phút, tức là gần 1 miếng mỗi 2 giây. Đây là kỷ lục Guinness thế giới về ăn sushi nhanh nhất và cũng là lời cảnh báo vì đừng thử ở nhà, nghẹn, không vui mà lại còn tốn tiền. Nhà hàng băng chuyền sushi dài nhất thế giới nằm ở Osaka, Nhật Bản. Chuỗi nhà hàng Ganso Yushi đã lập kỷ lục với băng chuyền dài hơn 500 m, uốn lượn quanh gần 300 chỗ ngồi, phục vụ hơn 50 loại sushi khác nhau. Thực khách có thể vừa ngồi, vừa xem hàng trăm đĩa sushi chạy qua mặt như một toa tàu nhỏ. Về buổi học sushi lớn nhất thế giới được xác lập vào năm 2014 tại Hồng Kông, khi mà 884 người đã cùng tham gia vào buổi học này ở một hội trường lớn. Tất cả đều được phát dụng cụ và nguyên liệu giống nhau, cùng tạo ra những cuộn sushi xinh xắn. Đây không chỉ là một kỷ lục mà còn là cách tuyệt vời để quảng bá văn hóa Nhật Bản ra thế giới. Và kỷ lục cuối cùng, sushi to nhất thế giới. Nó thuộc về một miếng sushi được thực hiện bởi một đầu bếp tại Nga. Miếng sushi khổng lồ này nặng 2 tấn, dài hơn 2 mét, rộng hơn 1 mét, sử dụng hơn 300 tạ gạo, 500 quả trứng, rất nhiều rau củ quả và cá ngừ. Dĩ nhiên nó không để ăn liền mà chủ yếu dùng để trưng bày, selfie và sau đó thì mới phát cho mọi người. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.